Cánh cửa sắt lạnh lẽo của trại tạm giam khép lại sau lưng ông Đoàn Văn Sáng, tưởng chừng như bóng tối đã nuốt chửng mọi bí mật của gia đình họ Đoàn. Thì một cánh cửa khác lại bất ngờ mở toang trên không gian ảo, nơi không có song sắt hay còng tay, nhưng lại sở hữu một thứ quyền lực đáng sợ không kém, quyền lực của hàng triệu đôi mắt đang sục sôi tìm kiếm sự thật. Trong khi các điều tra viên chuyên nghiệp đang phải tuân thủ những quy trình tố tụng nghiêm ngặt, thận trọng từng bước một để thu thập chứng cứ vật chất, thì trên mạng xã hội, một lực lượng đặc nhiệm không biên giới, không cần lệnh khám xét và hoạt động không mệt mỏi ngày 24 tháng 7 đã chính thức nhập cuộc, đó là cộng đồng mạng. Những thám tử không chuyên nhưng sở hữu kỹ năng truy vết thượng thừa và một trí nhớ kỹ thuật số dài dẳng đến mức tàn nhẫn. Họ không tìm kiếm dấu vân tay hay vết máu, mà họ lao vào đào bới nghĩa địa số, nơi lưu giữ những dòng trạng thái, những bức ảnh và những bình luận mà chủ nhân của chúng ngây thơ tin rằng chỉ cần một cú nhấp chuột vào nút xóa là có thể chôn vùi vĩnh viễn vào hư vô. Nhưng họ đã lầm, bởi trên không gian mạng, cái gì đã được đăng lên thì vĩnh viễn không bao giờ chết đi. Nó chỉ chờ đợi đúng thời điểm để sống lại và trở thành bản án lương tâm đanh thép nhất. Và chính trong cuộc truy lùng giáo điết ấy, một vết trượt dài chết người của Đoàn Ngọc Thành Trung đã bị phơi bày. Một sai lầm không đến từ sự vụng về mà đến từ sự ngạo mạn tột độ của một kẻ tin rằng mình đứng trên pháp luật. Giữa tầm bão dư luận đang gào thét đòi công lý, khi mà bất cứ ai có lý trí bình thường cũng sẽ chọn cách im lặng và ẩn mình, thì Trung lại có một động thái khiến cả thế giới ảo phải chết lặng vì kinh hãi. Một bài đang được tung lên hội nhóm kín, kèm theo đó là hình ảnh một đĩa thức ăn trông có vẻ bình thường, dân dã, nhưng lại đi kèm dòng chú thích, caption, ngắn gọn, sắc lẹm như một lưỡi dao cứa thẳng vào thần kinh người đọc. Ăn có mấy miếng của đồng loại thôi đã nhắng hết lên. Kết thúc bằng một biểu tượng cảm xúc cười cợt đầy vẻ thách thức. Bài đăng ấy tuy đã bị xóa đi trong vội vã chỉ vài phút sau khi xuất hiện, nhưng tốc độ của nút delete đã thua xa tốc độ chụp màn hình của những thám tử mà. Để rồi giờ đây, tấm ảnh chụp màn hình ấy trở thành vật chứng số 1. Một khẩu súng bốc khói, smoking gun, tố cáo tâm địa đen tối của chàng trung úy trẻ. Hãy dừng lại một chút để mổ xẻ sự quái đản trong ngôn từ mà chúng đã sử dụng, bởi từ ngữ chính là tấm gương phản chiếu trung thực nhất của tư duy, và từ đồng loại ở đây không thể là một sự nhầm lẫn ngẫu nhiên. Trong hệ quy chiếu ngôn ngữ và văn hóa của người Việt hay bất kỳ nền văn hóa nhân văn nào, người ta không bao giờ dùng từ đồng loại để chỉ thịt lợn, thịt gà hay bất cứ loại thực phẩm nào. Từ đó chỉ được dùng để xác định mối quan hệ giữa người với người hoặc giữa các con vật cùng một loài với nhau. Việc Trung sử dụng từ đồng loại trong bối cảnh cha mình đang bị điều tra về hành vi xâm phạm thi thể con người không chỉ đơn thuần là một câu đùa ác ý hay một sự lỡ lời, mà nó là một sự thú nhận ngầm đầy rùng rợn, một tín hiệu phát ra từ một tâm trí đã bị lệch lạc hoàn toàn về nhận thức giá trị sống. Có hai khả năng, và cả hai đều kinh khủng như nhau, hoặc Trung đang gián tiếp thừa nhận hành vi man dợ của cha mình là ăn thịt người và coi đó là chuyện bình thường, hoặc hắn đang hạ thấp giá trị của nạn nhân và những người đang phẫn nộ ngoài kia xuống hàng súc vật, coi mạng sống con người chỉ như một miếng mồi ngon trên bàn tiệc của những kẻ săn mồi. Dù hiểu theo cách nào, dòng trạng thái ấy cũng phơi bày một hội chứng tâm lý đáng sợ thường thấy ở những kẻ thái nhân cách hoặc những tội phạm thông minh mắc chứng ái kỷ, phức cảm thượng đế, God complex. Trung không hề sợ hãi, hắn không hề cảm thấy tội lỗi hay ghê tởm trước những cáo buộc nhắm vào gia đình mình. Trái lại, hắn cảm thấy phấn khích, cảm thấy mình ưu việt hơn đám đông đang nhắng lên ngoài kia. Hắn coi sự phẫn nộ của xã hội là một trò giải trí rẻ tiền và tin rằng mình an toàn tuyệt đối sau lớp vỏ bọc danh giá và bức tường kiên cố của gia đình. Cái biểu tượng mặt cười ở cuối câu như một cái nhếch mép kinh bỉ ném vào mặt dư luận, một sự thách thức trắng trợn rằng các người làm gì được tôi. Tôi biết những thứ các người không biết và tôi đang cười vào sự ngu ngốc của các người. Nhưng chính sự ngạo mạn ấy đã trở thành sợi dây thòng lọng siết chặt lấy cổ hắn. Bởi Trung đã quên mất một điều cơ bản nhất của thời đại số, mọi hành vi đều để lại dấu vết, và chính cái tôi vĩ của muốn khoe khoang, muốn thể hiện sự khác biệt ấy đã vô tình biến hắn từ một người quan sát bên lề trở thành một nghi can số 1 về mặt đạo đức, mở ra cánh cửa để cộng đồng mạng tràn vào, lột trần từng lớp mặt nạ và kéo hắn xuống vũng lầy tội lỗi mà hắn ngỡ rằng mình có thể đứng trên cao để quan sát và cười cợt. Nếu như dòng trạng thái về đồng loại chỉ là một sự hé lộ méo mó về nhân sinh quan lệch lạc, một bằng chứng thiên về tâm lý học hành vi mà luật sư bào chữa có thể dễ dàng ngụy biện là sự bồng bột của tuổi trẻ hay một trò đùa kém duyên, thì manh mối tiếp theo mà Đoàn Ngọc Thành Trung để lộ ra lại mang sức nặng ngàn cân của một bằng chứng hình sự không thể chối cãi. Một lời tiên tri của quỷ vô tình vạch trần sự thật rằng hắn không chỉ là kẻ đứng ngoài quan sát mà đã bước hẳn một chân vào vòng tròn của tội ác. Ngay bên dưới bài tăng đầy tranh cãi của chính mình, giữa những dòng bình luận qua lại đầy vẻ cợt nhả với bạn bè, Trung đã buông ra một câu nói thoạt nghe có vẻ như một lời cảm thán vu vơ, nhưng lại chứa đựng một chi tiết chết người.
Một hạt nhân phóng xạ đủ sức phá hủy toàn bộ vỏ bọc ngây thơ mà hắn đang cố khoác lên. Khổ thân con nào tên Đạt, thương mấy con quá. Câu nói ấy nằm lọt thỏm giữa hàng trăm comment vô thưởng vô phạt khác. Lẽ ra sẽ trôi tuột đi vào quên lãng nếu như không có sự nhạy bén đến đáng sợ của cộng đồng mạng. Những người đã nhanh chóng nhận ra sự bất thường phi lý về mặt thời gian, timeline mà ngay cả những điều tra viên lão luyện nhất đôi khi cũng phải giật mình. Hãy quay ngược đồng hồ trở lại thời điểm dòng bình luận ấy xuất hiện, đó là lúc mà cơn bão tin đồn về vụ án ông Đoàn Văn Sáng mới chỉ bắt đầu nhen nhóm. Những thông tin râu rỉ ra bên ngoài còn rất hỗn loạn và mơ hồ, báo chí chính thống chưa hề đăng tải bất kỳ một dòng tin xác thực nào về danh tính nạn nhân, và ngay cả gia đình của người bị hại cũng đang trong tình trạng hoang mang tột độ, đi tìm người thân mất tích mà chưa có câu trả lời. Trong bối cảnh mù mờ thông tin ấy, cái tên Đạt là một bí mật tuyệt đối, một biến số X mà chỉ có 3 nhóm đối tượng nắm rõ. Cơ quan điều tra đang thụ lý vụ án, những kẻ trực tiếp gây ra cái chết và linh hồn oan khuất của chính nạn nhân. Vậy thì, bằng một phép màu đen tối nào, Đoàn Ngọc Thành Trung, một người con trai được cho là vô can, đang ở nhà lướt mạng xã hội, lại có thể thốt ra cái tên Đạt một cách chính xác và cụ thể đến giận người như vậy. Sự biết trước này không thể giải thích bằng sự trùng hợp ngẫu nhiên, xác suất để hắn đoán trúng tên nạn nhân giữa hàng triệu cái tên là con số không tròn chính. Điều này chỉ dẫn đến một kết luận logic duy nhất và lạnh gáy, Trung đã sở hữu thông tin nội bộ, inside knowledge. Hắn đã biết rõ nạn nhân là ai, thậm chí biết rõ số phận bi thảm của người đó trước cả khi công lý kịp gọi tên. Biến dòng bình luận tưởng chừng vô hại kia thành một bản cáo trạng đanh thép tố cáo sự dính líu sâu sắc của hắn vào tấn bi kịch này. Không chỉ dừng lại ở sự biết trước, cách mà Trung sử dụng ngôn từ trong câu nói ấy còn phơi bày một thái độ phi nhân hóa, dehumanization, tàn nhẫn đến tận cùng xương tủy, một dấu hiệu đặc trưng của những kẻ mang tâm lý săn mồi. Hắn không dùng những đại từ nhân xưng thông thường giữa người với người như bạn, anh, hai người ấy, mà hắn dùng từ con nào tên Đạt, thương mấy con quá, một từ loại vốn chỉ dùng cho súc vật hoặc những thứ thấp hèn, nhỏ bé và yếu thế. Trong tiềm thức của Trung, nạn nhân Nguyễn Xuân Đạt không còn là một con người có xương thịt, có gia đình, có ước mơ và phẩm giá, mà đã bị tước đoạt hoàn toàn nhân tính, bị hạ thấp xuống hàng đồ vật hay gia súc, trở thành một thứ gì đó đáng để thương hại một cách trịch thượng và khinh miệt. Cái từ thương thốt ra từ miệng hắn không chứa đựng 1 mg nào của lòng trắc ẩn hay sự đồng cảm, mà nó sặc mùi mỉa mai, cay nghiệt, giống như cách một kẻ sát nhân nhìn xuống con mồi đang dẫy chết dưới chân mình và buông lời thương xót giả tạo cho sự yếu đuối của nó. Sự kết hợp giữa việc biết rõ danh tính nạn nhân khi chưa ai biết và thái độ coi thường mạng sống ấy đã vẽ nên chân dung của một kẻ đồng lõa đáng sợ. Kẻ không chỉ nắm giữ bí mật của tội ác mà còn tìm thấy niềm vui bệnh hoạn trong việc gieo rắc những gợi ý, clues cho dư luận. Như một kẻ phóng hỏa đứng trong đám đông, vừa giả vờ xem đám cháy vừa thầm thì về ngọn lửa mà chính hắn biết rõ ai là người châm ngòi. Từ góc độ pháp lý, dòng bình luận này đã đẩy Đoàn Ngọc Thành Trung từ vị thế của một người thân vô tội sang diện nghi vấn của tội danh không tố giác tội phạm hoặc che giấu tội phạm, bởi hắn biết rõ sự việc, biết rõ nạn nhân, nhưng không hề có động thái báo án hay ngăn chặn, mà ngược lại còn mang nó lên mạng để làm trò tiêu khiển. Nhưng từ góc độ đạo đức, bản án dành cho hắn còn nặng nề hơn gấp bội, bởi hành vi này cho thấy một sự mục ruỗng hoàn toàn trong lương tri, khi mà nỗi đau tột cùng của một gia đình mất con lại trở thành chủ đề cho những câu đùa cợt nhả của hắn. Manh mối về cái tên Đạt giống như một tia chớp xé toạc màn đêm, soi rọi vào góc khuất tăm tối nhất của ngôi nhà họ Đoàn, khẳng định rằng tội ác này không phải là hành động bộc phát đơn độc của người cha, mà là một bí mật gia đình được chia sẻ, được bao che và thậm chí được đem ra giễu cợt bởi đứa con trai ưu tú, kẻ đã tự biến mình thành sứ giả của quỷ dữ, mà lời tiên tri về cái chết gieo rắc lên mạng xã hội trước sự ngỡ ngàng và phẫn nộ của cả thế giới. Nếu những dòng bình luận vô cảm hay sự tiên tri đáng sợ về cái tên nạn nhân vẫn còn nằm trong vùng xám của sự tranh cãi, nơi mà những kẻ hoài nghi vẫn có thể bấu víu vào lý do trùng hợp ngẫu nhiên hay sự lỡ lời vụng dại, thì khi cuộc điều tra của cộng đồng mạng chuyển dịch từ phân tích ngữ nghĩa sang đối chiếu hình ảnh, vụ án đã chính thức bước sang một chương mới tăm tối hơn, nơi mà bằng chứng không còn là những con chữ vô hình mà hiện hữu sừng sững, sắc nét và lạnh lùng như một bản án tử hình không lời. Trong khi dư luận vẫn đang sục sôi, những đoạn video rò rỉ từ hiện trường vụ án, thứ được cho là do chính hung thủ ghi lại như một chiến lợi phẩm bệnh hoạn, bắt đầu lan truyền âm thầm trong các hội nhóm kín, mang theo nỗi kinh hoàng nguyên thủy nhất về sự tàn độc của con người. Và chính từ những thước phim nhòe nhòe, rung lắc đầy ám ảnh ấy, các thám tử mạng với đôi mắt sắc sảo như loài chim, ưng đã soi ra được một chi tiết vật chất đắt giá. Một sợi dây thòng lọng hữu hình buộc chặt Đoàn Ngọc Thành Trung vào hiện trường tội ác mà không lời chối tội nào có thể cắt đứt. Tâm điểm của sự nghi vấn dồn vào bộ trang phục mà kẻ thủ ác đã mặc trong lúc thực hiện những hành vi man dợ.
Một bộ đồ thể thao mùa đông tối màu, có những đường kẻ sọc chạy dọc hai bên tay áo và ống quần. Một kiểu dáng phổ thông nhưng lại mang những đặc điểm nhận dạng riêng biệt về form dáng và kích cỡ. Ngay lập tức, một cuộc truy lùng hình ảnh quy mô lớn, Image Hunting, được kích hoạt trên trang cá nhân của Trung. Hàng ngàn bức ảnh từ quá khứ đến hiện tại bị xới tung, soi chiếu từng pixel, và rồi khoảnh khắc Eureka rùng rợn cũng đến khi người ta tìm thấy một bức ảnh cũ của Trung. Trong đó hắn đang tạo dáng vui vẻ, khoác trên mình bộ quần áo giống hệt, trùng khớp đến từng chi tiết nhỏ nhất từ độ rộng của đường kẻ sọc, vị trí logo cho đến độ nhăn của chất vải so với bộ đồ xuất hiện trong đoạn video tử thần kia. Sự trùng hợp này không thể đơn giản gạt đi bằng hai chữ ngẫu nhiên, bởi xác suất để một kẻ giết người và con trai hắn mặc cùng một bộ đồ trong cùng một căn nhà tại cùng một thời điểm nhạy cảm là con số không tưởng. Nó đặt ra một bài toán định danh nhân dạng, identity crisis, hóc búa và đáng sợ nhất của vụ án. Ai là người thực sự đang ẩn mình sau lớp vải kia? Giả thuyết đầu tiên, và cũng là giả thuyết mà nhiều người muốn tin nhất để vớt vát chút niềm tin vào nhân tính, là ông Đoàn Văn Sáng đã mượn quần áo của con trai để mặc trong lúc gây án cho thoải mái, biến bộ đồ thể thao của Trung thành một vật chứng thụ động, vô tri. Nhưng khi các chuyên gia hình ảnh và những người quan sát tình tường bắt đầu phân tích kỹ lưỡng ngôn ngữ cơ thể, body language của kẻ trong video, một nỗi nghi ngờ khác còn khủng khiếp hơn bắt đầu len lỏi và bám rễ. Dáng người trong video dường như quá nhanh nhẹn, quá linh hoạt và gọn gàng so với vóc dáng của một người đàn ông 57 tuổi như ông Sáng. Những động tác dứt khoát, lực tay mạnh mẽ và sự di chuyển thanh thoát ấy gợi lên hình ảnh của một thanh niên trai tráng, một cơ thể sung mãn đã ở độ tuổi đôi mươi, độ tuổi của một sĩ quan quân đội được rèn luyện thể chất thường xuyên như Trung. Sự nhập nhằng, mơ ảo giữa cha và con trong cùng một khung hình, cùng một bộ trang phục đã tạo nên hiệu ứng cái bóng trong gương đầy ma quái, nơi ranh giới nhân dạng bị xóa nhòa, khiến người ta không còn phân biệt được đâu là cha, đâu là con, hay thực chất cả hai đã hòa làm một trong cơn say máu, chia sẻ với nhau không chỉ quần áo, không gian sống mà cả cái nhân cách méo mó và hành vi tội lỗi. Và nỗi kinh hoàng chưa dừng lại ở đó, bởi nếu giả định người mặc đồ là ông Sáng, thì câu hỏi tiếp theo sẽ là ai là người cầm máy quay? Góc quay trong video cho thấy sự di chuyển, sự zoom cận cảnh vào những chi tiết rùng rợn, chứng tỏ chiếc camera không được đặt cố định trên chân đế tripod mà đang được cầm bởi một bàn tay sống. Một con người bằng xương bằng thịt đang đứng đó, hít thở cùng một bầu không khí tanh tưởi, bình thản ghi lại từng khoảnh khắc tội ác mà không hề run rẩy hay can ngăn. Nếu ông Sáng là diễn viên chính trên sân khấu đẫm máu ấy, thì ai là khán giả duy nhất, là đạo diễn hình ảnh đứng sau ống kính? Trong căn nhà kín cổng cao tường ấy, liệu còn ai khác ngoài đứa con trai thân cận, người đã chứng minh sự vô cảm của mình trên mạng xã hội, người sở hữu bộ quần áo kia và có thể là người duy nhất đủ bản lĩnh bệnh hoạn để chứng kiến và ghi lại thành tựu của cha mình? Sự hiện diện của camera chứng minh rằng đây không phải là một hành động giấu giếm, mà là một màn trình diễn, performance, và một màn trình diễn thì luôn cần khán giả. Sự tương tác qua lại giữa kẻ diễn và kẻ quay đã biến tội ác này thành một nghi thức gia đình, family ritual, tẩm lợm, nơi cha và con cùng khiêu vũ trong bóng tối, một người cầm dao, một người cầm máy, hoặc thậm chí hoán đổi vị trí cho nhau, tạo thành một liên minh ma quỷ không thể tách rời, đập tan mọi hy vọng mong manh rằng Đoàn Ngọc Thành Trung chỉ là một nạn nhân vô tình của hoàn cảnh. Nếu bộ quần áo kẻ sọc có thể được biện minh một cách gượng gạo bằng sự tàn tiện hay thói quen dùng chung đồ đạc thường thấy trong một gia đình, thì sự xuất hiện của những chiếc mặt nạ lại dẫn lối chúng ta bước vào một hành lang tăm tối khác, nơi lý trí thông thường phải đầu hàng trước những biểu hiện của sự lệch lạc, tâm thần mang tính hệ thống và nghi thức. Khi các thám tử mạng đi sâu vào việc khám nghiệm tử thi các tài khoản mạng xã hội của gia đình họ Đoàn, họ đã phải đứng tìm trước một chi tiết ngỡ như chỉ tồn tại trong những bộ phim kinh dị về các giáo phái hắc ám. Bức ảnh bìa Facebook của chính ông Đoàn Văn Sáng không phải là ảnh phong cảnh hữu tình hay khoảnh khắc gia đình sum họp, mà là hình ảnh một bức tường treo lủng lẳng những chiếc mặt nạ dị dạng với những hốc mắt trống rỗng tối om và những nụ cười ngoác miệng quái đản đến lạnh người. Bức tường ấy không giống một góc trang trí nghệ thuật của một người có gu thẩm mỹ lập dị, mà nó toát lên không khí của một phòng trưng bày chiến lợi phẩm, một đền thờ tư nhân nơi cái ác được tôn sùng và chiêm ngưỡng mỗi ngày. Và đáng sợ hơn cả là khi đối chiếu với những hình ảnh từ quá khứ của Đoàn Ngọc Thành Trung, người ta nhận ra sự hiện diện của những chiếc mặt nạ tương tự được hắn đeo trong các bức ảnh selfie từ nhiều năm trước, chứng tỏ đây không phải là một sở thích nhất thời của người cha, mà là một thú vui bệnh hoạn được chia sẻ, nuôi dưỡng và truyền thừa giữa hai thế hệ trong ngôi nhà ấy như một sợi dây liên kết máu mủ đầy độc địa. Trong đoạn video ghi lại cảnh hành quyết man dợ, kẻ thù ác đã đeo một chiếc mặt nạ quỷ quái để che đi khuôn mặt thật. Nhưng hành động đó dường như mang ý nghĩa nghi thức nhiều hơn là sự ngụy trang. Bởi trong không gian kín đáo của gia đình, việc che mặt là không cần thiết
nếu chỉ để giấu danh tính với nạn nhân đã bị khống chế. Trong tội phạm học, việc đeo mặt nạ khi gây án thường giúp kẻ sát nhân tách rời nhân cách đời thường ra khỏi nhân cách quỷ dữ, giúp chúng vượt qua những rào cản đạo đức cuối cùng để thực hiện hành vi tàn bạo mà không cảm thấy ghê sợ chính mình, biến chúng thành một đao phủ vô danh, một công cụ của cái chết. Việc chiếc mặt nạ trong video trùng khớp hoàn toàn với chiếc mặt nạ mà Trung từng đeo để đùa nghịch trong quá khứ đã tố cáo một sự thật kinh hoàng. Tội ác này đã được diễn tập, được định hình trong tâm trí của cha con họ từ rất lâu trước khi nó bùng phát thành hành động thực tế. Những chiếc mặt nạ ấy không phải là đồ chơi, mà là những đạo cụ cho một vở kịch đẫm máu mà chúng là những diễn viên chính say mê vai diễn của mình đến mức ám ảnh. Sự tồn tại của cả một bộ sưu tập mặt nạ trên tường nhà ông Sáng còn mở ra một giả thuyết rùng rợn khác, khiến bất kỳ ai nghĩ đến cũng phải lạnh gáy. Liệu mỗi chiếc mặt nạ kia có phải là đại diện cho một phi vụ, một cột mốc, hay khủng khiếp hơn là một nạn nhân khác nhau? Trong lịch sử của những kẻ sát nhân hàng loạt, việc lưu giữ vật phẩm của nạn nhân hoặc những vật dụng liên quan đến quá trình gây án như một loại chiến lợi phẩm, trophy, để hồi tưởng lại cảm giác quyền lực là điều không hiếm gặp. Và nhìn vào số lượng những gương mặt quỷ dị treo trên tường kia, câu hỏi lớn nhất được đặt ra là phải chăng Nguyễn Xuân Đà không phải là nạn nhân duy nhất? Liệu bức tường ấy có phải là nơi lưu giữ linh hồn của những con mồi xấu số đã từng bước qua cánh cửa định mệnh của gia đình, họ Đoàn mà không bao giờ trở ra? Nếu giả thuyết này là sự thật, thì vụ án chúng ta đang chứng kiến chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm khổng lồ, nơi cha con ông Sáng và Trung không chỉ là những kẻ giết người bộc phát, mà là những mắt xích của một chuỗi tội ác liên hoàn, coi việc săn lùng và tước đoạt mạng sống con người như một nghi thức để làm đầy thêm bộ sưu tập quái đản của mình, biến ngôi nhà danh giá giữa lòng thành phố thành một lò sát sinh bí mật được ngụy trang hoàn hảo dưới lớp vỏ bọc văn minh. Tuy nhiên, cơn ác mộng này sẽ chỉ dừng lại ở mức độ một bi kịch gia đình tàn khốc nếu như nó thực sự khép lại sau cánh cổng sắt đóng kín của nhà họ Đoàn. Nhưng càng đào sâu vào những dấu vết kỹ thuật số còn sót lại, một sự thật kinh hoàng hơn gấp bội bắt đầu lộ diện, phơi bày viễn cảnh về một tảng băng chìm khổng lồ mà vụ án của cha con ông Sáng chỉ là phần chóp nổi nhỏ bé nhô lên khỏi mặt nước đen ngòm. Từ những mảnh ghép rơi rạc trên không gian mạng, các thám tử online đã sâu chuỗi và phát hiện ra sự tồn tại của những cái tên bí ẩn khác. Những nickname như Hoa Trồi, Huy Lê hay Tự Phúc Trung không hề xa lạ mà xuất hiện với tần suất đáng ngờ trong vòng tròn tương tác của các nghi phạm, tạo nên một mạng lưới chằng chịt những kẻ có cùng chung một hệ tư tưởng lệch lạc và niềm đam mê bệnh hoạn với bạo lực. Giả thuyết về một giáo phái web ngầm, dark web can, bắt đầu thành hình, nơi mà cái ác không hoạt động đơn lẻ manh muốn mà được tổ chức bài bản, có sự phân công vai trò rõ ràng và hoạt động như một cỗ máy nghiền nát nhân tính, biến những hành vi giết chóc man dợ thành những nghi thức tập thể để thỏa mãn dục vọng đen tối của một nhóm người đang ẩn mình dưới những vỏ bọc bình thường trong xã hội. Trong cái hệ sinh thái tội ác đang được phác họa dần này, mỗi thành viên dường như nắm giữ một nhiệm vụ chuyên biệt, tạo thành một quy trình khép kín đến rợn người. Và nếu như giả thuyết này là đúng, thì Hoa Trôi chính là hiện thân của kẻ hiến tế hay kẻ săn mồi, The Hunter, kẻ nắm giữ vai trò gieo rắc những triết lý méo mó, tìm kiếm và dụ dỗ những con mồi ngây thơ hoặc những tâm hồn đang tổn thương để đưa họ vào bẫy, tiêm nhiễm vào đầu óc các thành viên khác những tư tưởng cực đoan về quyền lực tuyệt đối của kẻ mạnh và sự vô nghĩa của sinh mạng con người. Bên cạnh đó, nhân vật bí ẩn mang tên Huy Lê lại hiện lên như một kỹ thuật viên, The Technician, lạnh lùng, kẻ đóng vai trò cố vấn hậu cần, cung cấp những kiến thức rùng rợn về giải phẫu, về cách thức phi tang, xử lý hiện trường hay những phương pháp man dợ để che giấu tội ác một cách tinh vi nhất, biến việc giết người trở thành một quy trình kỹ thuật không cảm xúc. Và ở cuối dây chuyền sản xuất tội ác ấy là Tự Phúc Trung, kẻ được nghi ngờ là người lưu trữ, The Archivist, chịu trách nhiệm quản lý kho tàng video bệnh hoạn. Những thước phim quay lại cảnh tra tấn và hành quyết được lưu giữ cẩn mật như những thánh tích của giáo phái, dùng để chia sẻ, phát tán trong nội bộ nhằm củng cố lòng trung thành hoặc tống tiền, mua vui. Đặt trong bối cảnh rộng lớn và đáng sợ đó, cha con ông Đoàn Văn Sáng và Đoàn Ngọc Thành Trung không còn là những kẻ điên loạn đơn độc, mà họ hiện nguyên hình là những đao phủ, The Executioners, những kẻ thực thi, Enforcers, đóng vai trò là mũi nhọn tấn công, trực tiếp cầm dao thực hiện những nghi thức đẫm máu mà cả nhóm đã cùng nhau lên kế hoạch hoặc cổ vũ. Sự tồn tại của căn phòng treo đầy mặt nạ, sự chuẩn bị kỹ lưỡng về công cụ và tâm lý, cùng thái độ ngạo mạn của Trung trên mạng xã hội, tất cả đều khớp một cách hoàn hảo với tâm lý của những thành viên trong một tổ chức tội phạm, nơi mà hành vi giết người không phải là sự bộc phát của cơn nóng giận, mà là một nhiệm vụ được thực hiện để khẳng định vị thế trong nhóm, để chứng minh sự trưởng thành theo tiêu chuẩn lệch lạc của chúng. Mối liên kết giữa cha và con ở đây không chỉ là tình phụ tử, mà là tình đồng chí trong tội ác. Một sự cộng sinh ma quái, nơi người cha truyền dạy kỹ năng tàn độc, còn người con tiếp nhận và thực hành nó với sự hăng hái của một tín đồ cuồng tín.
biến ngôi nhà của họ thành một lò sát sinh phục vụ cho nhu cầu giải trí bệnh hoạn của cả một mạng lưới đang ẩn mình trong bóng tối. Sự nguy hiểm của mạng lưới này nằm ở chỗ nó xóa nhòa ranh giới địa lý và xã hội. Nó có thể kết nối một ông quan chức ở vùng biên giới với những kẻ vô danh ở bất cứ đâu, tạo ra một mối đe dọa tiềm tàng khủng khiếp đối với an ninh trật tự, bởi chúng ta không thể biết được liệu còn bao nhiêu đoàn văn sáng khác đang lẩn khuất ngoài kia, bao nhiêu đoàn Ngọc Thanh Trung đang được nuôi dưỡng và tẩy não để trở thành thế hệ sát nhân kế tiếp. Vụ án này vì thế mà vượt xa khỏi khuôn khổ của một cuộc điều tra hình sự thông thường. Nó trở thành một cuộc chiến chống lại một loại virus văn hóa độc hại đã âm thầm lây lan trên không gian số, nơi mà những tư tưởng bạo lực nghi thức ritualistic violence được tôn sùng và mạng sống con người trở thành vật tế thân cho những trò chơi bệnh hoạn không có điểm dừng. Nếu không kịp thời chặt đứt những vòi bạch tuộc này, truy tìm danh tính thật sự của những hòa trồi, Huy Lê hay Tự Phúc Trùng, thì xã hội sẽ còn phải đối mặt với những thảm kịch kinh hoàng hơn nữa, khi mà cái ác đã được công nghiệp hóa và tổ chức hóa một cách tinh vi ngay dưới mũi của chúng ta. Khi tấm màn nhung cuối cùng cũng khép lại trên sân khấu bi kịch của gia đình họ Đoàn, dù cho phán quyết cuối cùng của tòa án có nghiêm khắc đến đâu, dù bản án dành cho Đoàn Ngọc Thanh Trung có là những năm tháng tù tội đằng đẵng hay mức án cao nhất của pháp luật vì sự đồng lõa tàn độc, thì có một bản án khác, nặng nề và vĩnh viễn hơn, đã được tuyên xong ngay từ khoảnh khắc những sự thật trần trụi bị phơi bày ra ánh sáng. Đó là bản án của lương tâm xã hội, một bản án tước đoạt hoàn toàn quyền lực ngẩng cao đầu làm người của một kẻ đã từng đứng trên đỉnh cao danh vọng. Chàng trung úy trẻ tuổi, người từng được tung hô là niềm tự hào của cả một dòng họ, là con nhà người ta trong mắt bao bậc phụ huynh, giờ đây đã tự tay đập tan tương lai rạng rỡ của chính mình, biến mình thành một vết nhơ không thể gột rửa, một biểu tượng của sự sụp đổ nhân cách thảm hại nhất. Đế chế mà ông Đoàn Văn Sáng dày công xây dựng bằng quyền lực và vỏ bọc đạo đức giả tạo đã sụp đổ hoàn toàn, không phải bởi những tác động từ bên ngoài, mà bởi sự mục ruỗng từ chính những trụ cột bên trong. Khi mà người thừa kế duy nhất lại trở thành kẻ tiếp tay cho sự hủy diệt, thay vì gìn giữ những giá trị tốt đẹp, để lại một bài học đắt giá và đau đớn về sự giáo dục gia đình mà bất cứ ai nhìn vào cũng phải giật mình thon thót. Câu chuyện về Đoàn Ngọc Thanh Trung không chỉ là bi kịch của một cá nhân lầm đường lạc lối, mà nó là một hồi chuông cảnh tỉnh chói tai vang lên giữa xã hội hiện đại, đặt ra câu hỏi nhức nhối: tại sao một đứa trẻ có tất cả, từ vật chất đủ đầy, nền tảng tri thức vững chắc cho đến vị thế xã hội đáng mơ ước, lại có thể biến chất thành một con quỷ dữ lạnh lùng đến thế? Phải chăng chính sự bao bọc quá mức, sự nuông chiều mù quáng và tấm gương ma ám của người cha đã vô tình nhào nặn nên một nhân cách méo mó, nơi mà ranh giới giữa thiện và ác bị xóa nhòa bởi cảm giác quyền lực ảo tưởng? Trung là nạn nhân của chính sự giáo dục lệch lạc ấy, nhưng đồng thời cũng là thủ phạm khi hắn lựa chọn thỏa hiệp với bóng tối thay vì bước ra ánh sáng, lựa chọn sự ngạo mạn thay vì lòng trắc ẩn. Hắn là minh chứng sống động cho thấy rằng tri thức và địa vị không bao giờ đồng nghĩa với đạo đức, và một con quái vật khoác lên mình bộ quân phục hay tấm áo vest sang trọng thì vẫn mãi là một con quái vật, thậm chí còn nguy hiểm gấp ngàn lần những kẻ lưu manh đầu đường xó chợ bởi khả năng ngụy trang và thao túng tinh vi của chúng. Vụ án rồi sẽ khép lại trên những trang hồ sơ của cơ quan điều tra, những cái tên như Hòa Trồi, Huy Lê hay Tự Phúc Trung rồi sẽ bị lôi ra ánh sáng để đền tội, nhưng nỗi sợ hãi mà chúng gieo rắc sẽ còn ám ảnh tâm trí cộng đồng trong một thời gian dài, nhắc nhở chúng ta rằng kẻ ác không bao giờ ngủ yên và nó có thể đang lẩn khuất ngay bên cạnh chúng ta, trong những ngôi nhà kín cổng cao tường, sau những nụ cười thân thiện hay những dòng trạng thái hào nhoáng trên mạng xã hội. Chúng ta không thể biết được ai là người đang đeo mặt nạ, ai là kẻ đang nuôi dưỡng những tư tưởng bệnh hoạn sau vẻ ngoài đạo mạo. Nhưng có một điều chắc chắn rằng không có tội ác nào là hoàn hảo, và trong kỷ nguyên số này, lưới trời không chỉ là khái niệm tâm linh trừu tượng mà nó hiện hữu ngay trong từng dấu vết điện tử, digital footprints mà mỗi người để lại. Mỗi cái nhấp chuột, mỗi dòng bình luận, mỗi bức ảnh được đăng tải đều là những nhân chứng câm lặng nhưng trung thực nhất, ghi chép lại toàn bộ hành trình của một con người, và khi thời điểm đến, chính những dấu vết ấy sẽ trở thành những thẩm phán nghiêm minh nhất, lột trần mọi sự giả trá và buộc cái ác phải cúi đầu nhận tội trước công lý. Đoàn Ngọc Thanh Trung đã ngã ngựa không phải chỉ vì tội ác của cha, mà vì chính sự ngạo mạn của bản thân khi dám thách thức lương tri của cả một cộng đồng, và cái giá hắn phải trả là sự khinh bỉ vĩnh viễn của người đời, một cái chết về mặt xã hội, social death, còn đau đớn hơn cả cái chết thể xác. Hãy để câu chuyện này là một lời nhắc nhở nghiêm khắc cho mỗi chúng ta về trách nhiệm trước mỗi hành vi, mỗi lời nói của mình, bởi dù bạn có cố gắng chôn giấu bí mật kỹ đến đâu trong bóng tối, thì ánh sáng của sự thật và sức mạnh của hàng triệu đôi mắt giám sát ngoài kia sẽ luôn tìm ra cách để xuyên thủng màn đêm, trả lại sự công bằng cho những linh hồn oan khuất và giữ cho cán cân đạo đức của xã hội được thăng bằng trở lại. Vụ án chấn động về cha con Đoàn Văn Sáng và Đoàn Ngọc Thanh Trung
để lại cho chúng ta một bài học cay đắng nhưng vô cùng thấm thía. Chiếc áo không làm nên thầy tù và một lý lịch hoàn hảo với quần hàm, học thức hay gia thế khủng chưa bao giờ là tấm kim bài miễn tử cho đạo đức. Cái ác đáng sợ nhất trong thời đại này không phải là cái ác lộ thiên của những kẻ cùng đường, mà là cái ác được ngụy trang tinh vi dưới lớp vỏ bọc văn minh, trí thức, nấp sau cánh cửa của những gia đình tưởng chừng như kiểu mẫu nhất. Bi kịch của Trung là lời cảnh tỉnh đanh thép cho mọi bậc làm cha mẹ và toàn xã hội về lỗ hổng trong giáo dục nhân cách. Việc mải mê chạy theo thành tích và xây dựng vỏ bọc hào nhoáng mà bỏ quên việc bồi đắp lòng trắc ẩn sẽ tạo ra những quái vật vô cảm, những kẻ sẵn sàng giẫm đạp lên nỗi đau đồng loại để thỏa mãn cái tôi bệnh hoạn. Đồng thời, vụ án cũng là minh chứng hùng hồn cho sức mạnh của công lý số và luật nhân quả trong kỷ nguyên 4.0. Sự ngạo mạn, thách thức dư luận hay tin rằng mình có thể một tay che trời cuối cùng sẽ chính là tử huyệt, bởi không có bóng tối nào đủ dày để che đậy tội ác trước ánh sáng của sự thật và sự giám sát của hàng triệu lương tri. Bạn nghĩ sao về tâm lý và hành vi lạnh lùng đến giận người của người con ưu tú này? Liệu bạn có tin rằng vẫn còn một mạng lưới tà ác lớn hơn đang lẩn khuất phía sau những chiếc mặt nạ kia? Hãy để lại suy nghĩ và giả thuyết của bạn dưới phần bình luận để chúng ta cùng mổ xẻ và thảo luận nhé. Nếu bạn thấy video này mang lại những góc nhìn sâu sắc và giá trị, đừng ngần ngại dành tặng chúng tôi một nút like và nhấn đăng ký kênh subscribe ngay bây giờ. Đừng quên bật chuông thông báo để bạn luôn là người đầu tiên đồng hành cùng chúng tôi vén màn bí mật trong những hồ sơ vụ án chấn động tiếp theo. Cảm ơn sự ủng hộ của các bạn và hẹn gặp lại.